cái tên gì hả? Dạ, Cao Ly ạ. Cao Ly. Em yêu vậy. Tên gì? Tôm. Tôm hả? Trời, tôm tên đẹp quá. Đây cũng trai. Đáng yêu quá nhỉ. Lái là biết con trai rồi. Lái là biết con trai rồi hả? Lái là biết con trai rồi. Này là hai trai luôn hả? Bữa đây rớt mất cái nào lên chứ. Trời thương quá vậy. Làm nha. Làm nha.